Con này xin khẳng định là anh em là hư là xác định, khui ra xấu nha. Xin chào mọi người, thì hôm nay mình sẽ đi đao cái lo Sonos Move. Thì đây là cái em Sonos Move của shop mình nha. Thì hiện tại con này bên mình đang có bán hàng mới luôn là 9.990 ngàn. Mình sẽ để link ở phía bên dưới mô tả nha. Rồi, thì hôm nay mình sẽ đi đao xem coi là bên trong cái lo này sẽ có cái gì mà âm thanh nó lại ok như vậy. Thì có nhiều người chê con này là thiết kế xấu, nhưng đó là cảm nhận về cái ngoại hình của mỗi người, mình không có đánh giá được. Còn về quan trọng nhất là các bạn mua lo về các bạn nghe, không phải là bạn mua lo về chủ yếu là bạn ngắm thôi, bạn phải nghe nữa đó. Thì bây giờ mình sẽ khui ra nhé. Ốc nó có ron luôn nè các bạn, không ron keo màu xanh luôn nè, như xe hơi ở trên xe á. Các bạn nào trên xe sẽ biết con này thật sự là thiết kế quá đỉnh luôn. Không những đỉnh mà nó còn lại là tinh tế đây, từng cái con ốc cũng thấy không, có keo chống bị rớt ra. Đây là lần đầu tiên mình thi đao cái con này luôn á. Wow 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 wow, pin trời, không dễ gì luôn á. Đây là cái cục pin của Sonos nha mọi người. Thì rất là lẹ luôn, khui hai con ốc y chang của thằng Boss luôn các bạn. Thằng Boss thì cũng vậy, khui ra Solin 2 ra cục pin luôn đó. Đây là cục pin của nó với cái volt là 14,4 và cái ampere của nó là 2.500. Mấy bạn được chơi ít nha, tại vì cái này là 14,4 là sẽ gấp đôi so với GoPlay rồi đó. Công suất của nó sẽ tăng hơn, dung lượng thì nó sẽ thấp lại xíu tại vì cái số volt nó cao hơn đó. Rồi wow, cái quả pin nhìn đã không, trời ơi không biết luôn. Ok, và phía đây vậy chứng tỏ là sao? Chứng tỏ là con này sẽ không có xài qua cái nguồn, có nghĩa là nó sẽ luôn luôn qua cái cục pin này, sẽ luôn luôn qua cục pin này. Rồi bây giờ tiếp tục mình sẽ sạc, mình sẽ mở tiếp. Tới phút nào rồi mình bó rối rồi nè. Pin thì dễ, còn cái lo thì hơi chua. Con này khui hơi bị phơi luôn mọi người nè, nó có mấy cái khớp ở trên này nè. Giờ phải dùng cái gì nó bự bự lại ra được chứ giờ mua. Ôi con này khó quá anh em ơi, chắc chắn là phải mở được phía trên ra. Dưới này nhiều quá. Con này là một là phải tháo phía trên hoặc là phía dưới, không có tháo được ở phía kia. Dưới đây không được anh, đế đúc không mà. Đây là truyền thông, cái phía trên này búa đập ông ta, cái búa vọng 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 trong nhà có cái búa lấy mạnh, trong nhà có cái búa lấy mạnh. Con này xin khẳng định là anh em là hư là xác định, khui ra xấu nha. Wow. Thì ngay mà cứng ngắt cái còng à, tháo từ trên xuống mới được, đúng không ta? Thì nó vuốt xuống thì dễ, nào khó như vậy. Này được đâu, này chỉ ước này cái lòng mà
tháo từ trên xuống hoặc là từ dưới lên, mà từ dưới nó không có con mẹ gì hết. Đù má. Đù má. Thiệt chứ. Nó chơi vậy luôn mọi người. Thiệt. Tại vì lần đầu tiên khui đâu biết đâu. Mẹ lo. Ok. Khui gì thích nha. Bài học ngu. Đó là bài học ngu luôn á. Mà mình cứ tưởng là cái này là lớp chung với cái này tháo ra không được. Hãng chơi gì chết mình rồi. Bây giờ tháo mình xích lại. Không đặt mua cái nắp đó về. Khui thì thích nha mọi người. Nè, khui xong nhảy lên ha. Đây là cái con đã thiệt. Cái này nắp dưới của nó nha. Ở đây mọi người xem nè, thấy không, chi tiết này bằng nhựa, giống như nhựa tái sinh vậy đó, đúc. Trời ơi nhìn nè, đã quá đã luôn. Cái men của con này là men màu đen nha mọi người, giống trên Apple vậy đó. Tôi cứ lo mà chảy máu hết tay luôn mọi người. Ngu quá, ngu. Giờ mình sẽ mở ra thử xem coi nó như thế nào nữa nha. Con này có bộ hấp dẫn á. Thấy không? Ốc nào cũng có răng hết á. Đúng rồi. Chất lượng đến từ từng con ốc luôn mọi người. Shit. Vuốt cái vỏ vuốt xuống nha. Vuốt cái vỏ ra, còn tiếp theo ra cái vỏ. Sát nặng thiệt chứ, nặng lắm luôn á mọi người nè, thấy không, cái củ loa của nó nè, một củ. Ủa đủ. Con này đúng một củ loa và xài bát hơi ở khe trên đây nè mọi người. Đây nè thiết kế của con này nha, đó cái khe nè, đó hơi sẽ kèm vòng ha. Củ bát nè, quá đã luôn ha. Rồi ok, giờ sẽ bắt đầu khui tiếp ha. Má ốc vậy nè, nãy bắt mình khui, giờ phải tháo ra và mình nắn lại. Xui quá xui. Bây giờ là mình khui tiếp nha mọi người. Khui đây nha. Một con. Vậy là mình thấy hầu như tất cả các mẫu loa nào cũng phải khui từ dưới đáy khui lên. Đây, ở đây còn một củ loa strap nữa. Đây, củ loa strap này. Mặt hoàn toàn là màu đen hết luôn. Rồi xem nha. Đó, rất là đã luôn. Hoàn toàn màu đen hết và bên này cảm ứng hết nha. Xịn nó phải cỡ đó. Đó. Mình cũng có làm clip teardown con Bellis 17 rồi, Bellis 20 luôn rồi. Thì mọi người đánh giá về cái nội thất của con Sonos này như thế nào nha. Cái này tự mọi người đánh giá, và mình thì không phải là về kỹ thuật nên mình không biết, mình chỉ teardown cho mọi người cùng xem về cái mainboard này xem coi nó như thế nào. Đó, coi là main nó xịn không. Đó, mọi người thấy à. Đó. Mainboard màu đen này, nhìn nó sạch. Mình không có, mình nghe nói á, là để biết cái men nó xịn hay không thì các bạn nhìn vào cái độ chi tiết cũng như là độ tinh vi. Con này mình thấy chắc cũng bồ đó, giỡn đâu. Không biết phải hãng con Apple không cũng làm, nhưng mà thấy thiết kế men đã, nhìn rồi lại đã rồi.
Rồi đánh giá về cái nội thất nè, mọi người thấy không đó, về cái củ bát cũng như là về cái khung này rất là chắc chắn luôn. Vật liệu mình thấy là bằng nhựa, giống như nhựa tái chế vậy đó ha. Và đây là cái dây nguồn đi xuống nè, về cái sắp xếp cũng như là về thiết kế mình thấy thực sự là đã luôn này ha. Viên pin vừa tháo ra là nó đã nằm ở phía dưới đáy rồi đó. Rồi thì bây giờ mình sẽ nghiên cứu tiếp tục và mình tháo ra. Còn trên đây là một cái củ light trap nè, đánh xuống, và cái củ bass đánh ngược hơi lên đó. Mình sẽ tháo thử coi bên này là cái gì, nhưng mà mình nghĩ là hai cái miếng này là hai miếng kim loại để chi, để tản nhiệt. Theo mình đoán là như vậy, để tản nhiệt, chứ không thể nào mà để kính mà nó làm bằng nhựa hết được, nó sẽ rất là bí và thời gian dài nó bị hư củ loa nhá. Mình nghĩ là một kim loại để tản nhiệt tốt hơn hai bên luôn, cũng y như rằng luôn. Nó để cái member ở đây, và ở đây sẽ có một cái dây điện nè à. Nó chơi nhau luôn á. Tháo ra cái thấy mẹ luôn nè, thấy chưa? Mình mới khe vô show vô đây thôi, tí xíu thôi nha đó, trong cái khe đó thôi nha. Giờ bây giờ mình sẽ coi tháo như thế nào. Không dễ ăn con này đâu. Đây là cái phần khiển nha mọi người, đây là cái phần khiển, hoàn toàn là đều có run hết, tất cả đều có run hết. Mình thấy rất là hay, tại vì con này theo nguyên lý hoạt động là sẽ phải kính, không kính là sẽ bị xì liền luôn đó. Desan BBC PC video xịn quá, làm thật sự là rất là đã luôn, đáng đồng tiền quảng cáo luôn á nè. Cái này nó in khắc của nó luôn nè, to from member Sonos 2018, date là March là tháng mấy ta, tháng 3, ngày 6 tháng 3 2019 Sonos. Đây, wow, khui cái men ra mọi người thấy. Giờ phải khui cái men ra sao đây ta? Rồi lấy cái men ra mọi người mới thấy nở luôn á. Nở Sonos quá, Sonos ơi. Đây tất cả đều có keo hết. Trong tất cả các lo mình khui thì có vẻ đây là cái lo đầu tiên mà mình thấy cái kiểu thiết kế xịn sò, phải gọi là xịn sò. Các bạn biết B&O Belix 17, 20 cái member nhiều khi mình không dám nói, nhưng có thể âm ly nó tốt, nhưng mà không dám nói là cái member nó được như thế này, phải nói là được như thế này. Củ loa thì có nhiều bạn bán trên mạng là mình không nói nha. Đây nè, đủ man, cái dây râu nè, cái râu của nó phải ăn vào trong cái kết cấu của cái lo luôn, các bạn hiểu không? Cái kết cấu lo sao nó ăn theo luôn, có nghĩa là sao? Hư, sửa thì chùa, có nghĩa là cái củ lo này nó ăn theo luôn cái khung của cái lo này, cái khung luôn. Dữ dằn quá, đúc một cái khung ra luôn, một khối luôn. Ủa, đúng không? Một khối rồi, đúng thì cái này là nguyên một khối luôn nha anh em, từ trên xuống dưới là một khối hết. Và khi mà hư thì cái việc sửa chữa thì anh em cũng thấy rồi, cũng hơi bị cạn máu luôn á. Các bạn thấy mạch của hàng Sonos này như thế nào? Thấy cái cách thiết kế và cách đi dây điện của nó như thế nào? Mọi người tự đánh giá ha. Mình đánh giá thì có thể gọi kiểu tân bóc con này lên. Dưới keo không dám khui nữa. Tính khui mà thôi, thấy quải quá, không thương nữa. Con này cũng mắc mà mọi người đâu rẻ đâu đó.
Thì đi đâu đến đây thôi. Mọi người để ý nè, thấy không, cái dây điện của nó phía trong này nè, nó còn được bọc luôn, sợ bị nhiễu á. Ok, thì hôm nay mình cho mọi người xem cái nội thất của thằng Sonos Move này như thế nào. Đó, Sonos Move này nó thật sự là cái giá tiền mọi người chê mắc chê rẻ như thế này thế kia, thật sự là ok hay không. Thì hôm nay mình đã thi đao con này ra cho mọi người xem tận mắt coi là nó có tốt hay không nha. Rồi, để mọi người đánh giá được cái thằng Sonos Move này chất lượng kém hay là tốt. Đây là một hãng đến từ Mỹ và mình xin nói là hãng này có thể là ngang ngửa hoặc là hơn thằng Bu. Đó, nó ngang ngửa hoặc là hơn thôi chứ không có kém hơn luôn nha.